Nghe danh đã lâu, hôm nay mới được tận mắt chứng kiến hào khí làng chài. Nguyên một biệt đội mèo tụ tập đông như quân nguyên, ánh mắt sắc lẹm hướng về mấy con cá của chủ. Không biết mèo làng chài ăn cá mặn có khát nước không, chỉ biết quân số đông thế này thì chủ mà sơ hở một cái là mài dậy con đúng cái nịt. Cũng phải thôi, thời buổi này cá là vàng là bạc, mèo mà không biết tranh thủ còn đâu là mèo biển chính hiệu.